đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Bắt đầu từ sau đêm hội Vân Ca kết thúc bộ phim Lưu Ly đêm hôm qua, Weibo Thành Nghị liên tục giảm mấy chục nghìn fan, từ 12.34 triệu fan xuống còn 12.28 triệu fan, giảm 60.000 fan. Rất nhiều cư dân mạng cho rằng trong buổi tối hôm qua thì Thành Nghị có hành động né tránh quá rõ ràng, cô lập nữ chính Viên Băng Nhiên, thậm chí có người còn cho rằng toàn bộ hành động của Thành Nghị tối qua là bạo lực lạnh, không tôn trọng người khác. Một số ý kiến cho rằng lý do khiến Thành Nghị cách xa Viên Băng Nhiên là vì bộ phim truyền hình mới của Thành Nghị đang lên sóng và không tiện thân thiết với bạn diễn cũ. Tuy nhiên, thái độ của cậu ấy trên sân khấu ngày hôm qua có thể dùng từ lạ lùng để hình dung. Trong đêm hội Vân Ca, Thành Nghị và Viên Băng Nhiên trong lúc trả lời phỏng vấn thì có nhận được câu hỏi là Sơ Ngộ phu phụ phát đường ít. Thành Nghị trả lời, đó là ở trong phim, ngày thường mọi người ăn nhiều đường một chút là được rồi. Viên Băng Nhiên trả lời, đúng vậy. Trương Tân Thành vẫn luôn chăm sóc Đàm Tùng Vận, có ai khi dễ cô thì cậu ấy đều sẽ bảo vệ. Trương Tân Thành bây giờ coi như được tính là tuyến 2, tuy rằng độ hot coi với tuyến 2 chuẩn thì vẫn kém một chút, nhưng Đài Xoài liên tục cho cậu ấy tài nguyên, muốn đứng vững ở tuyến 2 chỉ là sớm hay muộn, nếu cậu ấy muốn bước lên tuyến 1 thì không dễ dàng, còn cần có thêm tác phẩm chống đỡ. Trong show, dàn khách mời cùng tới khu tàu điện ngầm để tham quan, khi Ngô Diệp Phàm hỏi vu vơ rằng, ở đây có nước không, Trịnh Sảng Du đứng ở xa đã nhanh chóng trả lời, lập tức có ngay, sẽ nhanh chóng phục vụ anh. Gương mặt cô nàng ánh lên niềm vui rạng rỡ khiến Ngô Diệp Phàm bất ngờ, có cả nhân viên phục vụ thế này sao? Sau khi đưa xong cô liền chạy đi, xấu hổ đến đỏ mặt. Cư dân mạng lập tức bắt sóng được chi tiết này, đa số cho biết họ muốn ship couple, thật ra tổ chương trình chính là cố ý cắt nối biên tập cho Trịnh Sảng và Ngô Diệp Phàm. Đây cũng là chiêu thức cũ dùng lại mà thôi, dù sao hai người đều là đại lưu lượng, kết hợp lại càng mạnh, chỉ có điều phía Ngô Diệp Phàm rất thận trọng, thấy mình và Trịnh Sảng bị tổ tiết mục lấy ra làm đề tài mà lo lắng, đoàn đội cậu ấy còn chi tiền áp bớt thị phi lại. Trịnh Sảng hiện giờ vì muốn mau chóng có phim đóng mà đã chủ động giảm bớt thù lao đóng phim, thù lao sẽ chủ động giảm xuống rất nhiều, còn không so đo phiên vị. Giữa tâm bão vì vụ việc giữ khoảng cách với bạn diễn viên Băng Nhiên, một đoạn video nghi vấn Thành Nghị cãi nhau với đạo diễn Mạch Quán Chi, đạo diễn phim Lưu Ly bất ngờ bị đào lại. Video này được tuồn ra từ một nhân viên trong đoàn làm phim. Nhân viên này tiết lộ trong một tin nhắn rằng lý do của trận cãi vã này là do Thành Nghị bất đồng quan điểm với đạo diễn, mắng ông không biết quay phim. Cả ekip có thể làm chứng. Trong video có thể thấy Thành Nghị khá tức giận, lớn tiếng chỉ trỏ về một phía, đến mức nhân viên đoàn phim phải can ngăn. Netizen hiện chia thành hai phe tranh cãi, có người chỉ trích Thành Nghị nhưng cũng có người đưa ra lập luận để bảo vệ anh. Cũng có fan của Thành Nghị đã lên tiếng đính chính rằng hôm đó một nhân viên của tổ phụ trách võ thuật có tâm trạng không tốt nên mới nặng lời đến mẹ của Thành Nghị. Anh ta dường như còn định xông lên đánh người nhưng may là có trợ lý ngăn lại. Sau khi được kéo ra ngoài thì Thành Nghị đã khóc. Vương Nhất Bác có thể nói là một nhân viên gương mẫu, quanh năm suốt tháng căn bản không hề nghỉ ngơi. Ekip Vương Nhất Bác rất cấp bách mong muốn cậu ấy lấy được giải nam diễn viên được yêu thích nhất ở lễ Kim Ưng. Tuy rằng giá trị của Kim Ưng không được như trước nhưng có còn hơn không? Và lại giải thưởng này có thể tăng lên địa vị đối với một diễn viên mới, còn tăng thêm giá trị thương mại của mình cũng như củng cố fan. Mọi người đều biết, Vương Nhất Bác có quan hệ khá tốt với Đài Xoài. Giải thưởng này lại do khán giả bình chọn, chỉ cần fan ra sức vote, phía hậu trường nhà đài làm chút hành động thì tỷ lệ nhận giải của cậu ấy rất lớn. Hiện tại, đối thủ cạnh tranh quyết liệt nhất với Vương Nhất Bác là Chu Nhất Long, mà Chu Nhất Long có chút quan hệ với bên trên, luôn gây sức ép cho nhà đài. Trên Weibo đang lan truyền tin đồn có nhân viên công tác đêm hội Vân Ca của đoàn phim Lưu Ly nói rằng sự việc tối qua là do đoàn đội của nữ chính Viên Băng Nhiên từ chối chói couple, không tham gia trò chơi. Một số người trong ngành nói sẽ không hợp tác với đoàn đội của Viên Băng Nhiên nữa. Thành Nghị bị mắng suốt cả ngày, cụ thể như sau. Trong cảnh các diễn viên phim Lưu Ly cùng chơi trò chơi tương tác, thật ra kịch bản ban đầu thiết kế phần này bao gồm hai tổ A, B theo hình có tên Viên Băng Nhiên thì ekip của Viên Băng Nhiên chủ động đề nghị không tham gia với lý do lúc đội nam của Ly Trạch Cung chơi thì mình ra hậu đài làm lại kiểu tóc. Phần của Viên Băng Nhiên không quan trọng lắm nên cắt đi được. Tuy vậy, cô và ekip nhà cô sau đó mượn topic đang dần hot lên để lăng xê mình bị cô lập, bị bắt nạt trốn đông người. Phản ứng của dân mạng hầu hết xung quanh chuyện Hoan Thụy bắt đầu mua bài bôi đen Viên Băng Nhiên. Bắt đầu nữa rồi, đừng tung tin đồn nhảm như thế. Hoan Thụy mua bao nhiêu thủy quân để kéo nam nữ chính xuống nước cùng rồi?
Trong một phỏng vấn gần đây, Tỉnh Bách Nhiên chia sẻ chính Dương Tử đề cử phim nữ bác sĩ tâm lý với mình. Tỉnh Bách Nhiên kể có một hôm em ấy nói với tôi, Tiểu Tình ca, có một hạng mục em cảm thấy rất tốt, nói anh thấy hứng thú hay không? Sau đó tôi liền xem một chút, tôi nói có hứng thú, tiếp đó là chúng tôi đã hợp tác phim mới với nhau như vậy.